Liên quan đến tình hình chiến sự tại Đông Âu, giao chiến ác liệt tại Bakhmut, các tay súng bắn tỉa Ukraine phục kích lính Wagner tại xưởng công nghiệp. Nga dội tên lửa vào thành phố ở phía tây bắc Bakhmut. Tổng thống Zelensky nói hơn 1.100 lính Nga đã thiệt mạng trong vòng chưa đầy một tuần ở Bakhmut. Kịch tính cảnh tập trận mô phỏng thực chiến của Ukraine ở khu vực gần biên giới Belarus. Thủ tướng Gary Bashvili cáo buộc Ukraine nhúng tay gây bất ổn ở Georgia. Theo tờ Politico, Mỹ và Ukraine đang có những bất đồng về tình huống xung đột. Các thông tin đáng chú ý khác. CNN đưa tin Triều Tiên vừa phóng thêm 2 tên lửa hành trình từ tàu ngầm gần vùng biển của Nhật Bản. Anh và Pháp muốn hợp tác phát triển tên lửa hành trình diệt hạm. Trung Quốc ca ngợi Iran và Ả Rập Saudi làm hòa, gửi 3 tín hiệu tốt cho thế giới. Nghị sĩ đảng đối lập ở Moldova chỉ trích tổng thống vì đàn áp biểu tình. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày 13 tháng 3. Sau đây là những nội dung chi tiết gửi đến quý vị. Mở đầu sẽ là tình hình giao tranh tại chiến địa Bakhmut. Giữa lúc các trận chiến giành quyền kiểm soát Bakhmut của lực lượng Nga và Ukraine đang diễn ra vô cùng ác liệt, cơ quan biên phòng Ukraine mới đây đã công bố chi tiết về các cuộc chạm trán giữa quân đội Ukraine và các binh lính thuộc tập đoàn Wagner của Nga. Cụ thể, Bộ đội biên phòng Ukraine cho biết, vào ngày hôm trước, đơn vị biên phòng của biệt đội Luhansk đã giao chiến cùng với lực lượng đối thủ tại một trong những khu vực công nghiệp. Lính đánh thuê Nga đã cố thủ tại các xưởng công nghiệp và tập trung nguồn lực để đẩy mạnh tấn công. Bộ đội biên phòng nói thêm, một đơn vị ném lựu đạn của Ukraine đã hạ gục tay súng đang chặn lối vào tòa nhà. Sau đó, một nhóm lính biên phòng trinh sát mặt đất đã tiến vào và tấn công các binh lính Wagner. Bộ đội biên phòng giải thích, để tiêu diệt lực lượng dự bị của Wagner, bộ đội biên phòng đã tổ chức phục kích. Khi trời bắt đầu tối, các đơn vị tấn công ở tiền tuyến đã bất ngờ tiêu diệt được 6 binh lính của đối thủ. Trong video của người lính Ukraine được tung ra mới đây, người này nói, về tình hình ở Bakhmut, Nga đã tiến vào khu công nghiệp. Chúng tôi đã cố gắng đuổi lùi họ ra khỏi đó. Nga đã củng cố vị trí của mình ở đó vào đêm qua. Nhóm trinh sát của tôi đã vào căn cứ của Nga sáng nay và đã cố gắng tấn công. Cùng với đó, bản báo cáo mới nhất của Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết, quân đội Nga tiếp tục tấn công dồn dập vào thành phố Bakhmut trong ngày 12 tháng 3. Đồng thời, Nga cũng không kích vào thành phố Sloviansk, cách Bakhmut 59 km về phía tây bắc. Trước đó, Ukraine tuyên bố họ vẫn giữ vững tuyến phòng thủ phía tây của Bakhmut. Bộ Tổng tham mưu viết, lực lượng Nga đã bắn tên lửa vào các cơ sở hạ tầng dân sự ở Sloviansk, thuộc tỉnh Donetsk. Ngoài ra, họ còn thực hiện thêm 4 không kích khác và 20 tên lửa được bắn từ các hệ thống vũ khí khác nhau. Trong một buổi phỏng vấn với CNN trước đây, Tổng thống Zelensky đã khẳng định Sloviansk sẽ là mục tiêu tiếp theo của quân đội Moscow nếu thành trì Bakhmut thất thủ. Ông nói, chúng tôi hiểu rằng sau Bakhmut, Nga sẽ tiến thêm được rất xa. Họ sẽ đến ở Sloviansk và nhiều thị trấn khác ở miền Đông. Đó là lý do tại sao quân đội Ukraine vẫn nỗ lực đấu tranh ở Bakhmut. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, hiện quân đội Nga vẫn chưa tiến xa thêm ở Bakhmut. Dẫu vậy, cũng rất khó nói để nắm được thực trạng chính xác của thành phố đã bị tàn phá đến kinh hoàng này. Hôm 12 tháng 3, chỉ huy đơn vị trinh sát trên không Terra của Ukraine, ông Mykola Volokov khẳng định Nga vẫn chưa chiếm được tuyến đường tiếp tế đến thành phố Bakhmut, do đó việc cung cấp đạn dược cho binh sĩ ở đây vẫn tiếp tục. Ông Volokov nói trên một kênh truyền hình địa phương rằng, thời tiết lạnh giá đã hạn chế nhiều thứ, nhưng hiện tại các tuyến hậu cần vẫn đang hoạt động. Việc cung cấp đạn dược dù khó khăn nhưng vẫn làm được. Chúng tôi cũng có thể sơ tán các binh sĩ bị thương ra khỏi Bakhmut. Cho đến nay, Bakhmut luôn là chiến trường giao tranh nóng nhất ở miền đông Ukraine, theo CNN. Thay vì đánh thẳng vào trung tâm thành phố, nhóm lính đánh thuê Wagner của Nga lại tìm cách bao vây thành phố theo một hình vòng cung từ phía bắc. Ông chủ nhóm lính đánh thuê Wagner, Evgeny Prigozhin, trước đó tuyên bố lực lượng của ông chỉ còn cách trung tâm hành chính của Bakhmut 1,2 km. Qua video phát biểu mới nhất, Tổng thống Vladimir Zelensky cho biết,
hơn 1.100 lính Nga đã thiệt mạng chỉ trong vòng chưa đầy một tuần. Con số này chỉ tính cho các trận đánh ở thành phố Bakhmut, miền đông Ukraine. Ông nói, bắt đầu từ ngày 6 tháng 3, chúng tôi đã tiêu diệt hơn 1.100 lính Nga ở Bakhmut. Đó là những tổn thất mà Nga không thể chối cãi. Theo ông Zelensky, quân đội Moscow còn thiệt hại nghiêm trọng hơn khi 1.500 lính bị thương nặng nề và không thể tiếp tục chiến đấu. Bên cạnh đó, lực lượng Ukraine đã thiêu rụi thêm 10 kho đạn dược của đối phương. Hiện Reuters chưa thể xác minh được con số thương vong của Nga mà Tổng thống Zelensky đưa ra. Bên cạnh đó, nhà lãnh đạo Ukraine cũng khẳng định chính quyền Kiev sẽ không để người Nga có bất kỳ cơ hội nào để thao túng đời sống tinh thần của người dân Ukraine. Ông Zelensky nói, chúng tôi sẽ không để Nga phá hủy các đền thờ ở Ukraine hay đánh cắp bất kỳ đồ vật có giá trị nào từ đó. Ở một diễn biến khác, lực lượng vũ trang Ukraine đã tiến hành các cuộc tập trận gần biên giới Belarus vào hôm 11 tháng 3 vừa qua. Cuộc tập trận chủ yếu tập trung vào việc huấn luyện quân nhân, cách triển khai các hoạt động tấn công thông qua việc mô phỏng tình huống chiến đấu thực tế. Trong cuộc tập trận, các quân nhân được huấn luyện cách dọn dẹp và bố trí lại lực lượng, vượt chướng ngại vật và xông vào các căn cứ của đối thủ. Ông Maxim Volizhsky, lãnh đạo lực lượng hỗ trợ cho biết, trong quá trình chiến đấu sẽ có rất nhiều tiếng nổ, xung quanh sẽ xuất hiện dày đặc khói, binh lính sẽ bị thương và đôi khi cũng sẽ chảy nhiều máu. Chúng tôi phải bố trí tập luyện sao cho trông giống như một cuộc chiến thực sự. Đối với anh Viktor Khamet, một quân nhân Ukraine 27 tuổi đã tham gia chiến đấu vào năm 2014, việc huấn luyện khiến cho anh nhớ đến lúc thực chiến. Anh cho biết, tiếng nổ, tiếng súng ở khắp nơi, ta sẽ không hiểu chuyện gì đang xảy ra, nhưng ta cần phải tập trung lại và hoàn thành nhiệm vụ. Mới đây, Thủ tướng Georgia Irakli Garibashvili đã cáo buộc chính quyền Kiev đứng sau gây ra tình trạng bất ổn tại nước này khi người dân phản đối luật đại diện nước ngoài gây tranh cãi. Ông Garibashvili cho rằng Tổng thống Zelensky nên quan tâm đến quốc gia của mình thay vì châm ngòi bạo loạn ở Georgia. Cáo buộc của ông Garibashvili được đưa ra trong một buổi phỏng vấn trên truyền hình Medi phát sóng vào cuối tuần qua. Ông Garibashvili đã lên án việc nhiều người biểu tình ở Georgia ủng hộ Tổng thống Ukraine, vì Thủ tướng cho rằng ông Zelensky đang cố gắng tạo ra một mặt trận chống lại Nga thứ hai ở Georgia. Tuần trước, trong video phát biểu, ông Zelensky đã nói rằng Ukraine mong Georgia sẽ có được nền dân chủ và thành công giống như các nước ở châu Âu khác. Vì vậy, Thủ tướng Garibashvili đã phát biểu rằng tình hình căng thẳng ở Georgia sẽ còn leo thang và nhiều lực lượng bên ngoài muốn kích động điều đó. Rõ ràng, ông Zelensky đã kêu gọi hàng nghìn người dân Georgia tham gia phản đối chính phủ. Thêm một điều nữa là Thủ tướng Garibashvili khẳng định Kiev đã muốn gây bất ổn cho Georgia từ lâu. Cựu Tổng thống Georgia Mikhail Saakashvili đã trở thành một quan chức ở Ukraine. Vị Thủ tướng đã chỉ trích Kiev cử nhân vật này trở về Georgia vào tháng 10 năm 2021 với mục tiêu thực hiện đảo chính. Được biết, khoảng vài chục chiến binh Georgia đã trở về nước từ Ukraine trong bối cảnh quốc gia này đang có biểu tình phản đối luật đại diện nước ngoài. Ông Garibashvili cảnh báo họ đừng ảo tưởng sẽ khiến cho tình hình trở nên tồi tệ hơn. Trở lại với vấn đề thỏa thuận ngũ cốc, Bộ Ngoại giao Nga mới đây cho biết các đại diện của họ vẫn chưa tham gia vào bất kỳ buổi đàm phán nào để gia hạn thỏa thuận này với Thổ Nhĩ Kỳ, Ukraine và Liên Hợp Quốc. Sáng kiến ngũ cốc là một thỏa thuận hiếm hoi giúp cho hàng hóa nông sản ở Ukraine được xuất khẩu thông qua các cảng ở Biển Đen, trong bối cảnh Nga đã giành quyền kiểm soát khu vực giao thương quan trọng này. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga bà Maria Zakharova nói với giới truyền thông rằng các cuộc đàm phán về chủ đề này có sự tham gia của chúng tôi đã không được tiến hành. Đề cập đến những bất bình của Nga trong việc thực hiện thỏa thuận, bà Zakharova tuyên bố chỉ có những điều khoản có lợi cho Ukraine được thực hiện, trong khi đó Nga không được như vậy do các lệnh trừng phạt của phương Tây. Theo thông tin từ bà Zakharova, các vòng đàm phán tiếp theo để gia hạn sáng kiến ngũ cốc sẽ được diễn ra ở Geneva, Thụy Sĩ vào ngày 13 tháng 3, giữa phái đoàn Nga và đại diện của Liên Hợp Quốc. Cả Nga và Ukraine đều là những quốc gia xuất khẩu lương thực hàng đầu thế giới. Trong thời bình, Ukraine được xem là vựa lúa mì của thế giới khi xuất khẩu đến 3/4 lượng ngũ cốc thu hoạch được. Theo dữ liệu của Ủy ban châu Âu, 90% hàng xuất khẩu của Ukraine được vận chuyển qua các cảng ở Biển Đen. Cuộc chiến với Nga đã tác động mạnh đến hàng loạt xuất khẩu của Ukraine, nhất là các mặt hàng nông sản, khiến cho nhiều quốc gia khác đối mặt với nguy cơ mất an ninh lương thực.
Tờ Politico vào hôm 12 tháng 3 đưa tin rằng Mỹ và Ukraine đang ngày càng có những bất đồng về kế hoạch của Kiev trong cuộc xung đột với Nga. Theo Politico, việc Ukraine từ chối rút quân khỏi thành phố Bakhmut đã khiến cho một số quan chức thuộc chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden lo ngại rằng Kiev đang tiêu hao quá nhiều nhân lực và đạn dược, đến mức có thể gây ảnh hưởng đến các cuộc phản công chống lại lực lượng Nga ở những nơi khác. Tờ báo cho biết, bất chấp việc Lầu Năm Góc cho rằng chiếm giữ Bakhmut không quan trọng về mặt chiến lược đối với Ukraine, nhưng Kiev hiện đã phớt lờ ý kiến của Washington. Tranh cãi về vấn đề Bakhmut chỉ là một phần trong nhiều bất đồng hiện nay. Một bất đồng khác là thái độ của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky trước các viện trợ quân sự đến từ Mỹ. Dẫu Mỹ đã cung cấp cho Ukraine số vũ khí trị giá hàng chục tỷ đô la từ quỹ 113 tỷ đô la, nhưng ông Zelensky đã nhiều lần yêu cầu nhiều hơn nữa. Politico dẫn lời hai quan chức Nhà Trắng giấu tên cho biết, ông Zelensky đã không thể hiện lòng biết ơn một cách thỏa đáng. Ông Biden đã nhiều lần tuyên bố rằng Mỹ sẽ tiếp tục viện trợ vũ khí của mình cho Ukraine cho đến khi nào còn cần thiết và khẳng định rằng chỉ có Kiev mới có thể quyết định khi nào nên đàm phán hòa bình cùng với Nga. Tuy nhiên, các quan chức cho rằng lời hứa giành lại quyền kiểm soát bán đảo Crimea của ông Zelensky sẽ chỉ kéo dài xung đột và có thể khiến cho Moscow đáp trả một cách mãnh liệt. Politico viết, ông Biden đang tiếp tục theo đuổi kế hoạch rằng Mỹ sẽ để cho ông Zelensky toàn quyền quyết định về tình hình xung đột và hòa bình ở Ukraine. Nhưng khắp Washington hiện nay đã bắt đầu xì xào bàn tán về việc ông Biden có tiếp tục muốn như thế hay không, trong bối cảnh xung đột vẫn đang kéo dài dai dẳng. Liên quan đến những căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên, CNN trích dẫn nguồn tin từ hãng thông tấn nhà nước Triều Tiên KCNA cho biết Bình Nhưỡng vừa mới phóng thử thêm 2 tên lửa từ tàu ngầm gần vùng biển của Nhật Bản. Thời điểm thực hiện là vào sáng Chủ nhật ngày 12 tháng 3 theo giờ địa phương. Theo thông tin từ KCNA, các tên lửa hành trình chiến lược đã được phóng từ tàu ngầm 8.24 Yongun. Đây là một con tàu mà Triều Tiên dùng để phóng tên lửa đạn đạo vào năm 2016. Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc JCS cũng báo cáo là trước đó, Triều Tiên đã bắn thử nghiệm một tên lửa khác không xác định gần thành phố cảng Sinpo ở tỉnh Nam Hamdong. KCNA tuyên bố các tên lửa đã bay được hơn 1 tiếng đồng hồ và di chuyển khoảng 1.500 km. Chúng có thể bay theo mô hình số 8 trước khi đánh trúng mục tiêu. Quân ủy Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đã rất hài lòng với cuộc thử nghiệm này. Phía Hàn Quốc cho biết hiện Seoul và Washington đang phân tích vụ việc. Đợt phóng tên lửa mới nhất được thực hiện chỉ vài ngày sau khi Bình Nhưỡng bắn ít nhất là 6 tên lửa tầm ngắn vào vùng biển Hoàng Hải, nằm giữa bán đảo Triều Tiên và Trung Quốc. Tuần trước, KCNA đưa tin ông Kim Jong-un đã ra lệnh cho các đơn vị pháo binh chuẩn bị 2 nhiệm vụ. Một là ngăn chặn chiến tranh và 2 là giành thế chủ động trong chiến tranh. 2 nhiệm vụ được thực hiện bằng cách tăng cường các cuộc tập trận quy mô lớn. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết, Bình Nhưỡng đang tiến hành huấn luyện mùa đông. Các cơ quan tình báo của Mỹ và Hàn Quốc sẽ theo dõi hoạt động này. Theo tuyên bố được đưa ra sau một hội nghị thượng đỉnh giữa Anh và Pháp, lãnh đạo hai quốc gia này mong muốn sẽ sản xuất chung một loại tên lửa hành trình chống hạm mới, có thể ra mắt vào năm 2030. Theo Sputnik News, sự kiện tại Paris hôm 10 tháng 3 là hội nghị thượng đỉnh lần thứ 36 giữa Anh và Pháp, với lần tổ chức trước đó diễn ra vào năm 2018. Chủ đề chính tại hội nghị lần này là tình hình Ukraine, cùng với những vấn đề liên quan khác đến từ hợp tác quốc phòng, kinh tế và tình trạng nhập cư. Hai nhà lãnh đạo Anh-Pháp cũng đã thảo luận về dự án sản xuất tên lửa hành trình chống hạm của hai quốc gia, vốn đã được khởi xướng từ năm 2011 với tên gọi là Berser. Trước đây, trong lĩnh vực quân sự, Anh và Pháp từng triển khai nhiều dự án quan trọng để phát triển các loại vũ khí hiện đại. Cam kết lần này giữa Anh và Pháp là bước đi nhằm cụ thể hóa hơn nữa chương trình phát triển vũ khí chống hạm và vũ khí hành trình, một kế hoạch nhằm đảm bảo năng lực quân sự tương đương giữa hai quốc gia hàng xóm trong tương lai. Mới đây, Thủ tướng Vương quốc Anh Rishi Sunak cho biết ông sẽ mời Tổng thống Mỹ Joe Biden đến Bắc Ireland vào tháng 4 sắp tới để tham dự lễ kỷ niệm 25 năm Hiệp ước thứ 6 Tuần Thánh. Đây là thỏa thuận được lập ra để chấm dứt 3 thập kỷ bạo lực chính trị giữa Cộng hòa Ireland, Anh quốc và ác đảng phái ở Bắc Ireland. Trong chuyến bay đến Mỹ, ông Sunak nói với phóng viên rằng, "Tôi rất muốn mời Tổng thống Biden đến tham dự lễ kỷ niệm. Việc này chưa được xác nhận nhưng tôi thực sự muốn trao đổi lời mời này với nhà lãnh đạo nước Mỹ. Đây là một cột mốc quan trọng sau 25 năm thành lập Hiệp ước." Hiệp ước thứ 6 Tuần Thánh là thỏa thuận hòa bình nhằm chấm dứt tình trạng bạo loạn gây chấn động đã xảy ra ở Bắc Ireland vào cuối những năm 1960. Thỏa thuận được ký vào ngày 10 tháng 4 năm 1998. Tổng thống Hoa Kỳ trước đó là Bill Clinton
đã làm trung gian cho hiệp ước này. Trong những tháng gần đây, lễ kỷ niệm sắp diễn ra đã không tạo được sự chú ý do đảng liên minh lớn nhất ở Bắc Ireland đã chỉ trích các bên có liên quan đến thỏa thuận. Họ muốn phản đối các quy tắc thương mại mới áp dụng lên khu vực này sau khi Vương quốc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu. Quốc hội Trung Quốc hôm Chủ nhật ngày 12 tháng 3 đã thông qua việc bổ nhiệm nhiều chức vụ quan trọng, hướng tới giải quyết các thách thức kinh tế trong và ngoài nước, theo Reuters. Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Trung Quốc ông Dịch Cương 65 tuổi và Bộ trưởng Tài chính ông Lưu Côn 66 tuổi tiếp tục đảm nhận các chức vụ của mình. Các Bộ trưởng Thương mại, Nông nghiệp và Công nghiệp cũng được giữ nguyên. Bên cạnh đó, trong phiên họp của Quốc hội Trung Quốc ngày 12 tháng 3, nhiều quan chức khác do Thủ tướng Lý Cường bổ nhiệm cũng đã được xác nhận chức vụ. Trong đó, 4 phó thủ tướng gồm ông Đinh Tiết Tường, ông Hà Lập Phong, ông Trương Quốc Thanh và ông Lưu Quốc Trung. Cựu tỉnh trưởng Chiết Giang Trịnh Sách Khiết 61 tuổi được bổ nhiệm làm Chủ tịch Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, cơ quan hoạch định chính sách kinh tế và có vai trò sâu rộng. Quốc hội Trung Quốc cũng bầu tướng Lý Thượng Phúc 65 tuổi làm tân Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, thay thế người tiền nhiệm là Ngụy Phượng Hòa. Bắt đầu nhiệm kỳ 5 năm thứ 3 của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, chính phủ Trung Quốc đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế năm 2023 là 5%, tăng từ mức 3% của năm ngoái, mức tăng trưởng thấp nhất trong nhiều thập kỷ. Cùng với đó, đài CCTV đưa tin, nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc mới đây đã ca ngợi thỏa thuận giữa Iran và Ả Rập Saudi là một thắng lợi trong nỗ lực thúc đẩy hòa bình và đối thoại. Nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị ngày 10 tháng 3 ca ngợi quyết định của Iran và Ả Rập Saudi về nối lại quan hệ ngoại giao. Ông Vương khẳng định đó là một thắng lợi cho hòa bình và đối thoại. Hai quốc gia Trung Đông đã nhất trí khôi phục quan hệ ngoại giao, mở cửa lại đại sứ quán ở thủ đô mỗi nước sau nhiều tháng đàm phán ở Bắc Kinh với Trung Quốc làm trung gian. Iran và Ả Rập Saudi cũng thống nhất sẽ tiếp tục thực hiện đối thoại giữa Bộ trưởng Ngoại trưởng hai nước để bổ nhiệm đại sứ và tìm cách thắt chặt hơn quan hệ song phương. Cái bắt tay của Tehran và Riyadh, hai quốc gia có vị thế ở Trung Đông, được xem là sự kiện lớn, ảnh hưởng tới địa chính trị khu vực. Phía Trung Quốc nhìn nhận sự việc này là một tin tức tốt giữa thời điểm tình hình kinh tế thế giới có nhiều xáo động, đài CCTV cho hay. Ông Vương Nghị, chủ nhiệm văn phòng Ủy ban Công tác Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc khẳng định, tôi nghĩ rằng thỏa thuận giữa Iran và Ả Rập Saudi đã gửi đi những tín hiệu rất rõ ràng đến toàn thế giới. Tín hiệu đầu tiên đó là không chỉ có cuộc khủng hoảng Ukraine, mà còn nhiều vấn đề khác liên quan đến hòa bình và sinh kế của người dân trên thế giới, cần được tất cả các bên chú ý và cần được xử lý kịp thời phù hợp. Tín hiệu thứ hai là dù vấn đề có phức tạp đến đâu, thách thức đến đâu, miễn là chúng ta ngồi lại trên tinh thần tôn trọng lẫn nhau và đối thoại bình đẳng, chúng ta sẽ có thể tìm ra giải pháp mà cả hai bên đều có thể chấp nhận. Tôi cũng cho rằng tín hiệu thứ ba là Trung Đông thuộc về người dân Trung Đông và số phận của khu vực này phải nằm trong tay người dân của họ. Theo AFP, việc Riyadh và Tehran bất ngờ làm hòa là sự kiện có tầm ảnh hưởng lớn. Trước đó, Ả Rập Saudi, quốc gia mà Hồi giáo dòng Sunni chiếm đa số, vào năm 2016 đã cắt quan hệ ngoại giao với Iran, nơi người dân chủ yếu theo Hồi giáo dòng Shia. Quyết định này được đưa ra nhằm đáp trả việc người biểu tình Iran tấn công các cơ quan đại diện ngoại giao của Ả Rập Saudi để phản đối Riyadh xử tử giáo sĩ dòng Shia Nim al-Nim. Ngoài ra, Iran và Ả Rập Saudi còn bất đồng trong nhiều vấn đề và hỗ trợ các phe phái khác nhau ở những vùng xung đột như Yemen, đồng thời cạnh tranh ảnh hưởng ở Syria, Liban và Iraq. Cái bắt tay giữa Iran và Ả Rập Saudi còn gây chấn động cho Israel. Quốc gia luôn xem Tehran là kình địch và mong muốn thắt chặt hợp tác với Ả Rập Saudi, một cường quốc kinh tế khu vực. Các nghị sĩ thuộc đảng đối lập ở Moldova vào hôm 12 tháng 3 vừa qua đã cáo buộc Tổng thống nước này là bà Maia Sandu đang áp các cuộc biểu tình ôn hòa chống chính phủ. Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đang khuấy động tình trạng bất ổn ở quốc gia châu Âu nhỏ bé này. Tại một cuộc biểu tình ở thủ đô Moldova, bà Marina Tauber, một nghị sĩ của đảng So, đã dẫn đầu đám đông hô vang phản đối bà Sandu. Bà Tauber nói với các nhà báo rằng đảng So của bà đã thu thập được hơn 700.000 chữ ký, yêu cầu tiến hành các cuộc bầu cử mới, nhưng cho biết việc gửi yêu cầu đến chính phủ đã bị cảnh sát ngăn chặn. Đảng So tố cáo bà Sandu đứng về phía Ukraine, khẳng định rằng điều này đang làm tăng khả năng khiến cho Moldova có thể bị lôi kéo vào cuộc xung đột. Trong khi đó, các quan chức thuộc chính quyền của bà Sandu nói rằng họ muốn tránh bị cuốn vào cuộc xung đột bằng mọi giá. Moldova là quốc gia có đặc điểm địa chính trị vô cùng đặc biệt. Đây là quốc gia có tiểu bang ly khai Transnistria, một mảnh đất chạy dọc biên giới phía đông giáp với Ukraine, hiện do lực lượng ly khai thân Nga kiểm soát và có quân đội Nga đồn trú.
Đất nước này cũng là quê hương của khu vực bán tự trị Gagauzia, nơi rất thân Nga. Hàng trăm nông dân Hà Lan mang theo cờ và biểu ngữ đã tập trung biểu tình tại thành phố The Hague hôm 11 tháng 3, phản đối kế hoạch của chính phủ nhằm hạn chế lượng khí thải nitơ, một chính sách mà họ cho rằng sẽ dẫn đến sự lụi tàn của nhiều trang trại. Những người nông dân cho biết kế hoạch hạn chế ô nhiễm nitơ của chính phủ sẽ dẫn đến việc đóng cửa nhiều trang trại chăn nuôi vì giảm sử dụng phân bón, ảnh hưởng tới sản lượng. Các cuộc biểu tình tương tự cũng bùng lên ở Bỉ với sự tham gia của nhiều người nông dân trong tháng này. Số lượng gia súc tương đối lớn và việc sử dụng nhiều phân bón, cộng thêm các hoạt động giao thông và xây dựng, đã dẫn đến mức độ oxit nitơ trong không khí và nước ở cả Hà Lan và Bỉ cao hơn tiêu chuẩn cho phép của EU. Tuy nhiên, các nhóm nông dân nói rằng vấn đề đã bị phóng đại, còn biện pháp giải quyết của chính phủ là nặng tay quá mức cần thiết. Trong một cuộc biểu tình khác diễn ra ngay trước cuộc bầu cử khu vực ngày 15 tháng 3 ở Hà Lan, các nhà bảo vệ môi trường đã chặn một con đường lớn trong thành phố The Hague để phản đối các quy định về thuế mà họ cho là khuyến khích sử dụng nhiên liệu hóa thạch. Các cuộc bầu cử khu vực vào tuần tới có ý nghĩa quan trọng vì sẽ quyết định các ghế trong Thượng viện Hà Lan, ảnh hưởng các chính sách về kinh tế và môi trường. Tàu Crew Dragon của SpaceX đã đưa 4 phi hành gia từ trạm vũ trụ quốc tế ISS đã an toàn trở về trái đất. Con tàu đáp xuống vùng biển gần bờ ở bang Florida của Mỹ hôm 11 tháng 3. Trước đó, các phi hành gia đã khép lại sứ mệnh khoa học kéo dài 5 tháng trên trạm ISS. Con tàu mang tên Endurance, sự bền bỉ, đã bung dù trên vùng biển ngoài khơi thành phố Tampa, bang Florida vào lúc 9 giờ tối theo giờ địa phương. Các phi hành gia bao gồm 2 người từ cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA, một phi hành gia Nhật Bản và một phi hành gia người Nga. Chuyến bay kéo dài khoảng 9 giờ. Cách đây gần nửa năm, các phi hành gia thuộc nhóm Crew Flight đã khởi hành từ Florida vào ngày 6 tháng 10 năm 2022 để tiến hành nhiệm vụ khoa học thường kỳ trên trạm vũ trụ. Các thành viên bao gồm nữ phi hành gia Anna Kikina, 38 tuổi, người Nga đầu tiên bay trên tàu vũ trụ của Mỹ sau 20 năm. Chỉ huy chuyến tàu là phi hành gia NASA Nicole Abumaman, 45 tuổi, người phụ nữ Mỹ bản địa đầu tiên bay vào quỹ đạo. Hai thành viên còn lại là Josh Cassada, 49 tuổi, từ NASA và phi hành gia Nhật Bản Koji Wakata, 59 tuổi, người có 4 lần du hành vũ trụ trước đó. Tàu Endurance đã tách khỏi trạm vũ trụ vào sáng sớm ngày 11 tháng 3, bắt đầu hành trình quay lại bầu khí quyển của trái đất. Sức nóng do ma sát kéo dài đã khiến cho nhiệt độ bên ngoài tàu chạm mức 1930 độ C. Nhiệm vụ này là chuyến bay có người lái thứ 6 mà tập đoàn tư nhân SpaceX thực hiện cho NASA, kể từ khi tàu vũ trụ Crew Dragon của công ty lần đầu tiên chở người bay vào không gian hồi tháng 5 năm 2020. Đây là cột mốc đánh dấu Hoa Kỳ ngừng phụ thuộc vào các tàu Soyuz của Nga để bay lên trạm vũ trụ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.